sao này em ơi, mùi sỉ đó. Hàng đây khá cục cầu. Đang mưa nha nhá, em phải chú. Cũng khá đẹp luôn. Mưa mà mới dám ra chơi em. Anh em nhìn rõ mưa này. À, mưa rơi đấy. Khá đẹp rồi. Đẹp mau mồm. Đẹp chưa? Mưa quá. Cầu vít cánh trệ mưa rất mau nha nhé. Tôi có người rồi. Người bông rồi. Bác ơi, bác từ từ, con đánh nhiều hơn chim với. Bác họ đây còn đánh nhiều hơn chim với. Ôi thôi, bác đi con đi bác. À thôi. Đây rồi. Bác chú mưa tí con đánh nhờ gì nó cần nhạy. Mưa màu quá nhỉ. Hay thôi bác cứ đi được. Đây nhà của bác đi. Đường khá là mưa này. Đang mưa rất là màu. Ok bóc rồi. Để bác đi mà quay tiếp. Này đi em. Khá màu mùng. Bên trên sóc. Bên trên sóc không nhẹ lắm. Nhẹ không. Nghe bọng hầu rồi, giờ này muốn nhảy rồi. Nhảy rồi.
hầu này đi mẹ ngay giờ này nhá, mưa quá. Ôi anh ơi, từ từ. Kìa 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 kìa, chậm ơi chậm thôi, không bay mất bây giờ. Anh phải tưởng ở đằng này. Đây rồi, mưa khá là to. Phải xuống dưới rồi. Con giữa anh không đấu nữa. Ở dưới sắp. Đây chế đây cũng vẫn dương mặt lên này. Đó, nó phải dương mặt lên để mới đánh đấu. Nhưng mà nó mưa quá anh ạ. Thì nó ảnh hưởng nhiều con chim nhỉ. Chơi cảm giác không được nhiệt nữa. Nó chơi không nhiều. Mưa mà. Thế anh em. Nhưng quay này nước mưa rớt vào quay hết. Ngồi tiến lên tí nữa thì nó không vào. Ôi xong rồi giờ rồi. Xong rồi giờ rồi. Đấy. Sắp quá anh à, đúng sắp quá, nó sắp cái mồi chế cho nó chạy. Thấy con nào giỏi chế đi. Mưa quá. Chim mình đang phơi nắng à, phơi mưa ngoài mưa kìa. Nốt con này đi về đây. Phơi đánh mình phơi mưa. Mưa quá. Cố gắng nó nốt về rồi em. Lại vẫn cứ sắp. Vẫn bị sắp giật. Mẹ ơi, đang mưa tầm tã này. Đang mưa đấy, hai con đều dính đấy. Hai con đều dính nhau đây. Khi nào bám đánh có này không? Cũng như là từ tối hôm qua nữa, gọi cho anh là hôm nay mưa to. Bảo là biết ngay thì gọi, nhưng mà biết ngay là mưa đúng không? Đấy, cái sắp giật này, đấy. Quá lâu này nhá. Đấy, đấy. Xong rồi. Cái quay mặt này lên dễ lắm. Bò xong rồi. Chú đầu này. Chú đầu ở nơi này. Cho em hơi này. Cái vợ ấy rồi. Được rồi. Chắc anh trêu em. Xin đưa cái đó vào mồm. Đưa tay vào đấy. Mày đưa vào cái mồm này nóng nóng ấy. Xong rồi. Xong rồi. Giống ngoài kia bốc khói kinh hết. Này. Này được rồi em, mưa to quá rồi. Đấy. Sang. Cắm đầu là xong rồi. Cắm đầu. Bộ đẹp phết rồi nhỉ. Mà nó hơi không phải, mà mình hơi lần tí. Đấy, ngồi dụ, chân dụ bình thường nha. Đúng lại rồi, mưa rồi. Ôi trời ơi, mưa to quá. Mưa thế táo rồi. Thế này quay nơi rồi, thôi hỏng rồi. Đấy, ôi trời, trơn quá. Nhảy em. Không sóc giật thì nó nhảy đi. Đấy.
Thôi nhá, kiểu này là thôi anh em nhá. Đi sập không quay sau anh em nhá. Không kiểu này chịu rồi, không quay được, không chỗ quay được. Ướt hết rồi. Không, em ướt người như này. Em là ướt người chứ còn đâu. Lên tre rồi mới quay cho anh em. Thôi, ướt hết người rồi. Đấy, cảnh đi đánh chim này anh em ơi. Đấy, nhìn mới nói là nó đang đấu này rồi, mưa này vẫn phải cố. Mưa to. Đây là mưa này. Vãi trượng. Ôi, đi nước vào màn hình rồi. Dùng từ từ đồng nước vào màn hình. Mồi sang cầu nhảy rồi, nhảy đích. Mồi bắt đầu sụp luôn rồi. Sang cầu liên tục mà nó không đảm bảo gì anh ạ. Không ngứa mắt à? Ai ui. Dưới phát này quay bắn thẳng vào mặt luôn này. Hạt nước rơi thẳng vào giữa cái chỗ này. Xuống. Đây con này. Cái này bị ướt hết người nhỉ. Mái là mưa là nằm ấm rồi anh ạ. Trông đúng rồi. Màu bùng quá. Bùm đều suốt anh ạ. Chú rú rồi. Nghe nhé rồi. Lao đi vào túi bụi về cho ấm. Sút. Con chim ở dưới đang phơi mưa rồi. Nhỏ hết đèn kẹo. Em. Đẹp rồi, biết đẹp rồi. Đúng rồi. Tiếp tục. Nhảy. Đúng không? Đúng không? Nhảy. Nó đeo làm gì rồi. Mưa to quá mà. Nó mau mồm thế. Nhảy đi. Quay thì sấm quay ạ. Mưa quá. Nó nắng tí là thôi là cũng cố ngồi đợi mày nhưng mà mưa thì chắc là lâu quá. Đấy. Cái kia lấy cái sào anh. Anh lấy cái sào anh đẩy xuống đây. Uống nước vào giữa màn hình này. Mưa này vẫn đứng sóc giật anh à. Đấy, đuôi được vậy à. Xong rồi. Đấy. Xong rồi. Xong. Mồi đảo cầu đều. Trên sóc.
Mẹ đi. Còng cắm đầu à? Phương tiện còng cắm đầu. Rũ mưa rồi, nước cũng đã thích người rũ rồi. Mẹ ơi. Nào. Mẹ ơi. Thế này nhảy rồi anh ạ. Nhảy ăn hàng anh em nhá. Ok ăn hàng này. Ok nhá.